Ảnh cưới đẹp như thơ của Jennifer Phạm. Jennifer Phạm khoe nụ cười rạng rỡ bên chú rể, doanh nhân Đức Hải, người luôn dành cho cô những ánh nhìn ngọt ngào, âu yếm trong từng shot hình. Hai người đã có những bức hình cưới vô cùng lãng mạn, ngọt ngào bên bờ biển.